Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Hôm qua 15 tháng 11, Hội nghị thượng đỉnh G20 đã chính thức khai mạc. Trong bài phát biểu mở đầu phiên họp, chủ nhà G20 Indonesia đã cảnh báo nguy cơ bùng phát một cuộc chiến tranh lạnh mới. Đáng chú ý, giữa lúc hội nghị diễn ra, hàng loạt thành phố Ukraine đã hứng chịu đợt tập kích mới, được đánh giá là cuộc tấn công bằng tên lửa lớn nhất từ khi xung đột nổ ra. Sau phiên họp đầu tiên, G20 đã đưa ra một dự thảo về tuyên bố chung với nội dung chính là lên án Nga về vấn đề Ukraine. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngay lập tức chỉ trích phương Tây đang muốn chính trị hóa tuyên bố chung của G20. Sau cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov thuộc khuôn khổ hội nghị G20, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị nói Bắc Kinh muốn cùng Moscow xây dựng một thế giới đa cực. Trở lại chiến trường ở Ukraine, ngay từ khi xung đột bắt đầu, Ukraine đã thua thiệt hơn Nga về mặt quân sự, nhất là về lực lượng không quân. Vậy Ukraine đã áp dụng chiến thuật nào để đối phó với sức mạnh áp đảo của các máy bay chiến đấu Nga? CNN dẫn nguồn tin độc quyền làm rõ thực hư việc Nga cố ý trì hoãn rút quân khỏi Kherson cho đến sau khi cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ Mỹ diễn ra. Liên quan vụ nổ ở Ba Lan, nghi do tên lửa được phóng đi từ Nga. Lầu Năm Góc cho biết chưa thể xác minh được thông tin này. Một số tin tức nổi bật khác trên thế giới. Theo Bloomberg, một số quốc gia EU đang đứng trước bờ vực suy thoái. Nga cảnh báo tình trạng băng tan sẽ gây tổn thất hàng chục tỷ đô la Mỹ. Chính quyền thủ đô Paris của Pháp cân nhắc cấm xe scooter điện do lo ngại về an toàn công cộng. FIFA kêu gọi một lệnh ngừng bắn ở Ukraine trong thời gian World Cup diễn ra. Tay vợt Novak Djokovic được phép thi đấu tại Úc mở rộng 2023. Tưng bừng mùa lễ hội hóa trang đường phố đầy màu sắc ở Đức. Mỗi ngày một câu chuyện. Chương trình hôm nay sẽ đưa quý vị đến Tunisia khám phá một khu vườn nhiệt đới độc đáo và thú vị. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 16 tháng 11. Thưa quý vị, hôm qua ngày 15 tháng 11, phiên họp của các nguyên thủ và thống đốc ngân hàng trung ương đến từ 19 nền kinh tế hàng đầu thế giới cùng Liên minh châu Âu EU đã chính thức diễn ra. Tại đây, Tổng thống Indonesia Joko Widodo trên cương vị là chủ nhà hội nghị thượng đỉnh G20 đã lên tiếng kêu gọi các nhà lãnh đạo thế giới đoàn kết tránh nguy cơ bùng phát một cuộc chiến tranh lạnh mới. Trong bài phát biểu khai mạc hội nghị G20, Tổng thống Widodo nhấn mạnh các nền kinh tế hàng đầu thế giới phải cùng chia sẻ trách nhiệm với nhân loại. Nhà lãnh đạo nói, trách nhiệm ở đây cũng có nghĩa là chúng ta phải chấm dứt chiến tranh. Nếu chiến tranh không kết thúc, thế giới sẽ khó tiến lên phía trước. Theo Reuters, Tổng thống Indonesia đang muốn ám chỉ đến cuộc xung đột ở Ukraine. Lời kêu gọi của Tổng thống Indonesia đưa ra trong bối cảnh hàng loạt thành phố của Ukraine bị tấn công bằng tên lửa. Theo phát ngôn viên lực lượng không quân Ukraine, Yuri Inat, nước này đã hứng chịu 100 quả tên lửa, vượt qua con số 84 tên lửa do Nga bắn trong cuộc không kích nặng nề nhất vào ngày 10 tháng 10. Đáng chú ý, mới đây, Ba Lan vừa chứng kiến một vụ nổ nghi do tên lửa phóng đi từ Nga, khiến 2 người thiệt mạng. Tổng thống Biden và NATO ngay sau đó đã họp khẩn về vụ việc này. Trước hội nghị, Tổng thống Indonesia được cho là đã yêu cầu phương Tây nhượng bộ và kiềm chế thái độ chỉ trích Nga về cuộc xung đột ở Ukraine, nhằm ngăn chặn G20 đi theo kịch bản của G8, hiện là G7 sau khi loại Nga, như một động thái đáp trả việc nước này sáp nhập bán đảo Crimea hồi 2014. Theo Reuters, sau cuộc họp hôm qua, G20 đã đưa ra một dự thảo về tuyên bố chung với hầu hết các thành viên lên án mạnh mẽ cuộc xung đột ở Ukraine. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov, người đại diện đất nước tham gia hội nghị tại Indonesia, đã lên tiếng bình luận về dự thảo này. Reuters dẫn lời Ngoại trưởng Lavrov hôm 15 tháng 11 nêu rõ, các đồng nghiệp phương Tây của chúng tôi đang chính trị hóa tuyên bố chung của G20 khi cố gắng lồng ghép vấn đề Ukraine vào tuyên bố. Họ muốn thay mặt G20 để lên án hành động của Nga, mặc dù chúng tôi cũng là một phần của G20. Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga còn cáo buộc ngược lại rằng
cuộc xung đột ở Ukraine là do phương Tây khơi mào và họ đã chuẩn bị cho cuộc chiến này trong nhiều năm. Vấn đề Ukraine đã trở thành một chủ đề nổi cộm tại hội nghị thượng đỉnh G20, bất chấp lời kêu gọi của nước chủ nhà Indonesia về tinh thần đoàn kết và tập trung vào các vấn đề toàn cầu như lạm phát, an ninh lương thực và năng lượng. Cũng trong phát biểu trước truyền thông thuộc khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G20, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã đưa ra những nhận định về thông tin Mỹ đang tích cực thúc đẩy Ukraine nối lại đàm phán với Nga. Theo nhà ngoại giao, đây chỉ là tin đồn. Ngoại trưởng Lavrov nêu rõ, chúng tôi đã đọc các bài viết trên truyền thông phương Tây về việc chính phủ Mỹ đang cố gắng thúc giục Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tỏ thái độ mềm mỏng hơn với Nga. Chúng được trích dẫn từ các nguồn tin nặc danh, ngay cả khi đó là sự thật, giới lãnh đạo Ukraine dường như đã phớt lờ đề xuất này. Nhà ngoại giao Nga cũng nhắc đến bài phát biểu trực tuyến của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại hội nghị thượng đỉnh G20. Theo ông Lavrov, cảm nghĩ duy nhất mà ông có thể đưa ra sau khi lắng nghe thông điệp dài 20 phút này là thái độ không khoan nhượng của Ukraine đối với việc đàm phán với Nga. Ông nói, tất cả các vấn đề là ở phía Ukraine. Họ kiên quyết từ chối đàm thoại và đưa ra những điều kiện phi thực tế. Nga và Ukraine đã tổ chức vài vòng đàm phán trong giai đoạn đầu của xung đột, nhưng không đạt được kết quả nào. Lần cuối hai nước cùng ngồi lại để hội đàm là vào tháng 3 tại thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Cũng trong ngày hôm qua, 15 tháng 11, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 đang diễn ra tại Indonesia. Trong bài phát biểu sau đó, Ngoại trưởng Vương Nghị tuyên bố rằng Bắc Kinh sẽ hợp tác với Moscow để cùng xây dựng một thế giới đa cực. Ông Vương Nghị nói với các phóng viên tại buổi họp báo rằng Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Nga và các quốc gia có cùng chí hướng để phát triển một thế giới đa cực, dân chủ hóa quan hệ quốc tế và bảo vệ hệ thống quốc tế dựa trên Liên Hợp Quốc. Hãng tin RT nhận định, phát biểu của Ngoại trưởng Trung Quốc như lặp lại những tuyên bố của ông Putin và ông Tập Cận Bình trong cuộc hội đàm ở Bắc Kinh hồi đầu tháng 2. Cả hai nhà lãnh đạo này có nhiều quan điểm tương đồng trong việc giải quyết các vấn đề toàn cầu. Cũng trong buổi gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov, ông Vương Nghị khẳng định Bắc Kinh tiếp tục giữ vững lập trường khách quan và công bằng về cuộc xung đột Nga-Ukraine, đồng thời nước này sẽ nỗ lực tạo điều kiện cho những cuộc đàm phán hòa bình. Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng ca ngợi quan điểm hợp lý và có trách nhiệm của Nga đối với vấn đề vũ khí hạt nhân. Trở lại cuộc xung đột ở Đông Âu, thưa quý vị, ngay từ khi xung đột nổ ra, Ukraine được đánh giá là thua thiệt hơn Nga về mặt quân sự. Chỉ xét riêng về lực lượng không quân, Nga sở hữu nhiều loại máy bay chiến đấu mới và hiện đại, có thể kể đến như Su-30 và Su-35. Đây là hai dòng cải tiến từ tiêm kích phản lực Su-27 cổ điển, được trang bị cảm biến, vũ khí và thiết bị phòng thủ tối tân. Chúng hoàn toàn vượt trội so với các máy bay chiến đấu có tuổi đời hàng chục năm với số lượng ít ỏi của không quân Ukraine. Vậy làm thế nào để những phi công Ukraine đối phó được với sức mạnh áp đảo của không quân Nga? Theo Forbes, lực lượng không quân Ukraine đã không thể tránh khỏi nhiều tổn thất và gần như bị tê liệt trước những đợt giao tranh của các trung đoàn không quân Nga. Để giải quyết những khó khăn này, Ukraine đã khôi phục các máy bay chiến đấu cũ cũng như kêu gọi các phi công nghỉ hưu quay trở lại quân ngũ, cùng với đó là sử dụng các chiến thuật mới. Theo ba chuyên gia Justin Brock, Nick Ryok và Jack Watling tại Viện Royal United Service, gọi tắt RUSI ở London, do máy bay chiến đấu của Ukraine có radar và trang bị vũ khí kém hiệu quả hơn của Nga, cũng như bị áp đảo về mặt số lượng với tỷ lệ 2/15, nên phi công Ukraine phải bay cực thấp và tận dụng địa hình để ẩn nấp trước khi áp sát và tiêu diệt máy bay đối phương. Bài viết trên The Forbes có đoạn, sau 3 ngày đầu giao tranh, Nga đã phải giảm đáng kể các cuộc tấn công cũng như việc triển khai máy bay chiến đấu chọc sâu vào phòng tuyến của Ukraine. Đáng chú ý, phi công Nga cũng dần thay đổi chiến thuật. Họ bay cực thấp, giống với những gì đối phương đã làm. Trong khi đó, những máy bay thực hiện nhiệm vụ tuần tra sẽ bay cao hơn. Tuy nhiên, điều này đã đặt ra nhiều mối nguy tiềm ẩn khi các đội tuần tra ở quá cao so với mặt đất và khó có thể kịp thời đánh chặn máy bay Ukraine. Để giải quyết bài toán này, không quân Nga đã điều hành máy bay đánh chặn Mikoyan MiG-31M để thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên không kể từ hè này. Đây là những phương tiện được trang bị tên lửa Vampel
R-37M có khả năng tấn công mục tiêu ở khoảng cách hơn 320 km. Tầm xa của tên lửa R-37M cùng với hiệu suất và tính cơ động cao của MiG-31M đã trở thành mối đe dọa đối với lực lượng không quân Ukraine gần tiền tuyến ở bên ngoài phạm vi phòng thủ của Ukraine. Theo báo cáo, các chuyên gia tại RUSI, trong số các máy bay Nga bị loại bỏ trên chiến trường Ukraine, chỉ có một chiếc MiG-31 bị rơi do gặp sự cố. Trong khi đó, xét tỷ lệ máy bay bị mất trên tổng số lượng sở hữu, phía Ukraine ghi nhận thiệt hại nhiều hơn đáng kể. Thưa quý vị, liên quan đến quyết định rút quân bất ngờ của Nga khỏi Kherson gần đây, CNN dẫn độc quyền các nguồn tin tình báo cho biết Nga có thể đã trì hoãn động thái này cho đến sau cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ, mục đích là để ngăn chính quyền Tổng thống Biden giành được lợi thế chính trị trước thềm bầu cử. Một trong những nguồn tin trên cho biết, cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Mỹ là một yếu tố mà Nga cân nhắc trước khi thông báo rút quân khỏi Kherson. Trong khi một nguồn tin khác chia sẻ với CNN rằng, việc đợi đến sau cuộc bầu cử Mỹ luôn là điều kiện tiên quyết trong kế hoạch rút quân của Nga. Tuy nhiên, đây không phải yếu tố duy nhất tác động đến quyết định của Nga trong việc điều quân từ hữu ngạn sang tả ngạn sông Dnieper. Các nhà phân tích quân sự nhận định Nga có rất ít lựa chọn và việc rút quân này đã được chuẩn bị trong nhiều tuần. Hồi tuần trước, Tổng thống Joe Biden từng ám chỉ rằng thời điểm Nga thông báo rút quân không phải chỉ là sự tình cờ. Bài viết CNN nêu rõ, vào thời điểm đó, Nga tin rằng một nước Mỹ do Đảng Cộng hòa lãnh đạo sẽ cung cấp ít sự hỗ trợ hơn cho Ukraine. Thưa quý vị, vào lúc 3 giờ chiều, theo giờ địa phương, ngày 15 tháng 11, một tên lửa đã rơi xuống ngôi làng Priudo ở đông nam Ba Lan, gần biên giới với Ukraine. Sự việc này đã gây chấn động và chính quyền Warsaw đã khẳng định đó là tên lửa của Nga. Tuy nhiên, trong cùng ngày, Lầu Năm Góc lại cho biết họ chưa thể xác minh được loại tên lửa rơi vào lãnh thổ Ba Lan có phải là của Nga hay không. Trong một cuộc họp báo, phát ngôn viên của Lầu Năm Góc, tướng Patrick Ryder nói rằng, chúng tôi đã nhận được thông tin về vụ rơi tên lửa ở biên giới Ba Lan và Ukraine. Tuy nhiên, hiện tại chúng tôi không có đủ thông tin để xác minh đó có phải là tên lửa của Nga hay không, và Lầu Năm Góc vẫn đang xem xét vấn đề này. Trong ngày xảy ra vụ việc, đài phát thanh Jet của Ba Lan đưa tin đã có 2 dân thường bị thiệt mạng trong vụ nổ tên lửa ở làng Priudo và không cung cấp thêm bất kỳ chi tiết nào về sự việc. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine ngày càng leo thang, khiến giá năng lượng và chi phí sinh hoạt tăng cao, ngày 15 tháng 11, hãng tin truyền thông Bloomberg đưa tin, một số quốc gia ở khu vực Trung và Đông Âu gần như rơi vào tình trạng suy thoái trong quý 3 năm nay, khi mà Hungary và Cộng hòa Séc đã trải qua 2 quý liên tiếp tăng trưởng kinh tế âm. Cuộc khủng hoảng năng lượng và tình trạng lạm phát tăng vọt đã khiến cho các hộ gia đình và doanh nghiệp ở Trung và Đông Âu gặp khó khăn. Nền kinh tế lớn nhất khu vực là Ba Lan đã chứng kiến mức tăng trưởng GDP là 3,5% trong giai đoạn từ tháng 7 đến tháng 9, thấp hơn 2% so với quý 2. Tăng trưởng GDP ở Romania và Hungary đều ghi nhận ở mức 4%. Đây cũng là mức giảm so với tăng trưởng trong quý 2 của hai quốc gia này. Để kiềm chế lạm phát, Ba Lan đã tiến hành thực hiện chính sách tăng lãi suất kéo dài 1 năm. Trong khi đó, Hungary đã áp dụng mức giá trần đối với các loại lương thực thiết yếu. Với các phân tích mà Bloomberg ghi nhận, hai nước này cũng đang đối mặt với viễn cảnh u ám khi tăng trưởng kinh tế giảm 2 quý liên tiếp. Theo một nhà phân tích tại ngân hàng Erste Bank của Hungary, ông Jaros Naki, trong quý tới, hoạt động kinh tế tiếp tục chậm lại và mức tăng trưởng âm tồi tệ nhất có thể xảy ra vào đầu năm 2023. Phía Bộ Tài chính Cộng hòa Séc cũng nhận định rằng nước này đã bắt đầu bước vào giai đoạn suy thoái sau khi sụt giảm tăng trưởng trong quý 3. Tại hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27 hôm thứ Ba ngày 15 tháng 11, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Liên bang Nga, ông Sergei Onoprienko cho biết hiện tượng tan băng vĩnh cửu sẽ khiến nước này bị thiệt hại ít nhất 5.000 tỷ rúp, tương đương với 80 tỷ đô la Mỹ vào năm 2050. Ông Onoprienko chia sẻ rằng chính phủ Nga đã thực hiện nhiều biện pháp để đối phó với biến đổi khí hậu, đặc biệt là tình trạng tan băng vĩnh cửu. Moscow đã đầu tư vào các trạm giám sát và kiểm soát cháy rừng. Vì vậy, diện tích rừng bị cháy đã giảm mạnh trong 2 năm vừa qua,
Theo cơ quan lâm nghiệp Liên bang Nga, diện tích cháy rừng của nước này trong năm 2022 là 35.000 km vuông, giảm 3 lần so với năm 2021. Vị Thứ trưởng này cũng khẳng định Moscow luôn tuân thủ thỏa thuận chung Paris về vấn đề khí hậu. Trước tình trạng băng tan gây nhiều tổn thất, ông Onoprienko kêu gọi các quốc gia đối thoại và hợp tác để cùng nhau giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu. Theo Reuters, chính quyền thủ đô Paris, Pháp đang xem xét ngừng hoạt động cho thuê xe scooter điện do lo ngại về an toàn công cộng, trong khi các nhà khai thác đang nỗ lực đưa ra các đề xuất cải tiến với hy vọng được gia hạn giấy phép. Reuters cho biết, Hội đồng thành phố Paris đang cân nhắc về việc không gia hạn giấy phép kinh doanh cho thuê xe scooter điện của 3 nhà điều hành, Lime, Dodge và Tire sẽ hết hạn với tháng 2 năm sau. Tuy nhiên, quyết định cuối cùng thuộc về thị trưởng thủ đô, bà Anne Hidalgo, dự kiến sẽ được đưa ra trong vài tuần tới. Trao đổi trong cuộc phỏng vấn với tờ Le Parisien hồi tuần trước, Phó thị trưởng Paris David Belliat cho biết xe scooter điện đang gây ra những phiền toái ảnh hưởng đến lợi ích của thành phố. Năm 2021, Pháp ghi nhận 24 người thiệt mạng trong các vụ tai nạn xe scooter điện, trong đó có một trường hợp ở Paris. Nhưng trong 8 tháng đầu năm nay, thủ đô của Pháp ghi nhận gần 340 sự cố liên quan đến phương tiện này, cao hơn gần 100 vụ so với cùng kỳ năm ngoái. Paris bắt đầu triển khai xe scooter điện từ năm 2018, nhưng đến năm 2020, chính quyền thành phố đã cắt giảm số lượng nhà khai thác loại phương tiện này xuống còn 3, sau khi nhận phàn nàn từ người dân. Mỗi giấy phép có hạn 3 năm, kèm theo một số quy định như giới hạn tốc độ xe scooter điện ở mức 20 km/h và thiết lập các khu vực đỗ xe theo quy định. Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện đang nóng trở lại khi thêm nhiều biến thể mới của virus SARS-CoV-2 xuất hiện, khiến số ca nhiễm tăng đồng loạt ở nhiều nơi trên thế giới. Lo ngại về những nguy cơ có thể xảy ra đối với sức khỏe cộng đồng, Tổng thống Joe Biden mới đây đã đề xuất Quốc hội duyệt 9,25 tỷ đô la Mỹ cho công cuộc chống COVID-19. Theo Reuters, khoản ngân sách 9,25 tỷ trên được dự định dùng để thúc đẩy thương mại hóa vaccine và các thuốc điều trị COVID-19, đẩy mạnh nghiên cứu và điều trị các triệu chứng kéo dài hậu COVID-19, đồng thời phát triển vaccine, phương pháp điều trị mới. Đáng chú ý, 1 tỷ đô la Mỹ trong số tiền này sẽ được sử dụng để hỗ trợ các nước trên thế giới ứng phó với COVID-19. Trước đây, Tổng thống Joe Biden từng đề xuất Quốc hội duyệt thêm ngân sách cho các nỗ lực chống COVID-19 trong bối cảnh một làn sóng lây nhiễm mới có thể diễn ra vào mùa đông năm nay nhưng chưa được thông qua. Dẫn lời các quan chức Quốc hội, Reuters cho biết thêm, ngoài khoản tiền dành cho COVID-19, chính quyền Tổng thống Biden còn đề nghị 37,7 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine, 750 triệu đô la Mỹ nhằm ứng phó với các bệnh truyền nhiễm khác và dự kiến sẽ đề nghị thêm ngân sách cho các hoạt động cứu trợ thiên tai. Nhật Bản vừa ghi nhận hơn 100.000 ca mắc COVID-19 mới trong 24 giờ qua. Đây là mức cao nhất trong 2 tháng. Các tỉnh thành ghi nhận số ca mắc COVID-19 nhiều nhất có thể kể đến Tokyo và Hokkaido với trên dưới 11.000 ca. Theo hãng tin Kyodo, Nhật Bản đối mặt với làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ 8 sau khi chính phủ nước này thông báo dỡ bỏ các hạn chế, đồng thời thực hiện các chương trình nhằm thúc đẩy du lịch nội địa kể từ tháng trước. Tính từ đầu dịch, Nhật Bản có tổng cộng hơn 23,3 triệu ca nhiễm COVID-19, trong đó 47.700 trường hợp tử vong. Trong khi đó, Australia cũng đang chứng kiến làn sóng lây nhiễm COVID-19 mới. Tuy nhiên, giới chức y tế nước này khuyến nghị người dân chưa cần tiêm liều vaccine ngừa COVID-19 thứ 5. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 15 tháng 11, Bộ trưởng Y tế Australia Mark Butler cho biết số ca mắc COVID-19 trung bình hàng ngày trong tuần này đã cao hơn 47% so với tuần trước, nhưng vẫn dưới 85% so với mức đỉnh hồi tháng 7. Bộ trưởng Butler lưu ý, người dân không cần tiêm liều vaccine COVID-19 thứ 5, hay còn gọi là mũi nhắc lại lần 3, bởi các dữ liệu về làn sóng lây nhiễm gần đây ở Singapore cho thấy các triệu chứng nặng hoặc tử vong hiếm xảy ra đối với những người đã tiêm chủng đầy đủ. Thêm vào đó, mũi vaccine COVID-19 thứ 5 cũng không có tác dụng đáng kể đối với sự lây lan của virus. Cũng phát biểu trong cuộc họp báo, Chánh Văn phòng Y tế Australia Paul Kelly cho biết,
Dựa trên kinh nghiệm đúc kết từ tình hình dịch bệnh ở Singapore, làn sóng lây nhiễm hiện tại trong nước sẽ sớm đạt đỉnh và số ca mắc sau đó sẽ giảm nhanh chóng. Khi chỉ còn vài ngày nữa là vòng chung kết World Cup Qatar 2022 sẽ diễn ra, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA, ông Gianni Infantino đã lên tiếng kêu gọi một lệnh ngừng bắn ở Ukraine trong thời gian diễn ra sự kiện này. Phát biểu được ông Infantino đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia vào hôm qua 15 tháng 11. Sau phiên họp đầu tiên của G20, trong khi nói chuyện với các nhà lãnh đạo tại buổi ăn trưa, Chủ tịch FIFA Infantino kêu gọi lệnh ngừng bắn hoặc mở các hành lang nhân đạo như một nỗ lực nối lại đối thoại để đạt được hòa bình trong cuộc chiến ở Ukraine. Lời thỉnh cầu của tôi gửi đến quý vị là hãy nghĩ đến một lệnh ngừng bắn trong một tháng diễn ra kỳ World Cup. Mọi người trên thế giới đều xứng đáng được hưởng hòa bình trong ngày hội bóng đá hoàn vũ. Hãy mở hành lang nhân đạo và nối lại các đàm phán để kết thúc cuộc chiến. Chủ trì hội nghị thượng đỉnh G20, Tổng thống Indonesia Joko Widodo trong phiên họp đầu tiên đã kêu gọi tinh thần đoàn kết của nhóm, nhắc về vai trò của các nước thành viên không được để thế giới phải rơi vào một cuộc chiến tranh lạnh khác. Cũng trong cùng ngày, tay vợt Novak Djokovic đã được cấp thị thực đến Australia tham gia giải Grand Slam đầu tiên ở mùa giải 2023. Thông tin được tờ Guardian Australia và đài truyền hình quốc gia Australia ABC đưa ra hôm thứ Ba. Hồi tháng Giêng năm nay, cựu số 1 thế giới người Serbia đã bị chính quyền Australia trục xuất trước thềm giải Australia mở rộng và bị cấm nhập cảnh vào nước này đến năm 2025 do không có xác nhận tiêm phòng COVID-19. Đài ABC cho biết, Bộ trưởng phụ trách vấn đề nhập cư Andrew Gilles đã hủy bỏ lệnh cấm, cho phép Djokovic được đến Australia thi đấu, trong khi Bộ Di trú Quốc gia chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Chính quyền Australia tháng 7 vừa qua đã dỡ bỏ quy định yêu cầu khách quốc tế phải khai báo tình trạng tiêm phòng COVID-19. Hồi tháng 10, khi được hỏi về cơ hội góp mặt ở kỳ Grand Slam tại Australia, Djokovic cũng khẳng định anh đang nhận về những kết quả tích cực. Nole hiện nay cũng đang tập trung thi đấu tại giải kết thúc mùa ATP Finals ở Turin, Italy. Thưa quý vị, trong những ngày này, rất đông người dân và du khách đã đổ về thành phố Cologne ở Đức để hòa mình vào mùa lễ hội hóa trang đầy sôi động sau 2 năm bị tạm hoãn vì dịch Covid-19. Thông tin được Reuters đăng tải. Mặc những trang phục nhiều màu sắc và vui mắt, hàng nghìn người đã lấp đầy quảng trường Helmholtz để chào đón mùa lễ hội thường niên ở Đức chính thức bắt đầu. Họ cùng nhau nhảy múa, ca hát, diễu hành trên đường phố trong tiếng trống kèn náo nhiệt. Mọi thứ tạo nên một trải nghiệm vô cùng độc đáo cho bất kỳ ai tham gia. Tôi đã đến đây trong suốt 20 năm và luôn có cảm giác tuyệt vời mỗi khi có mặt tại lễ hội này. Mùa lễ hội hóa trang đường phố tại thành phố Cologne bắt đầu vào lúc 11 giờ 11 phút ngày 11 tháng 11 và kéo dài đến ngày 22 tháng 2 năm sau, thu hút hơn 1 triệu lượt du khách mỗi năm. Sự kiện năm nay đặc biệt hơn mọi năm khi đánh dấu 200 năm mùa lễ hội này ra đời. Phần cuối chương trình hôm nay, hãy cùng chúng tôi đến Tunisia để cùng làm quen một người nông dân đã tạo ra trang trại đặc biệt với các loài chim, động vật và thực vật đặc hữu của vùng nhiệt đới. Địa điểm này đã mang đến một trải nghiệm vô cùng độc đáo và thú vị cho khách tham quan. Mohamed Souaya đến từ thành phố Al-Houria, tỉnh Nablus của Tunisia. Cách đây 13 năm, ông quyết định nghỉ việc ở công ty du lịch và bắt tay vào kế hoạch tạo dựng một trang trại có 102 ở quốc gia Bắc Phi này. Trong trang trại của mình, Souaya nuôi nhiều giống chim quý, gia cầm, các loài động vật không thường thấy ở Tunisia và trồng nhiều cây có nguồn gốc từ vùng nhiệt đới. Mô hình Wonder Farm, trang trại thần kỳ, tập hợp các loài động thực vật không thường thấy hiện chưa có nhiều ở Tunisia và châu Phi. Tôi yêu thiên nhiên, dùng mảnh đất này và nuôi nhiều loài động vật. Ở đây, chúng tôi có vịt Kayaga, đẻ trứng đen, đà điểu Úc, gà lôi và giống gà quý như Ayam Simani. Điều quan trọng là bạn phải yêu chúng, dành nhiều thời gian để tìm hiểu chúng. Tuy nhiên, ở Tunisia,
Mô hình trang trại này chưa thể tạo ra nguồn thu ổn định cho Sueya. Chính vì vậy, ông quyết định mở cửa cho các gia đình, nhất là gia đình có trẻ em đến tham quan, tận hưởng thiên nhiên tươi mát, ngắm những con vật và thử các loại trái cây nhiệt đới. Những hình ảnh về khu vườn nhiệt đới độc đáo của người nông dân Tunisia vừa rồi cũng là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.